Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung chi tiết sau. VIC TAM Asia and Health and Nutrition Asia quy tụ những công nghệ hàng đầu của ngành chăn nuôi. Sáng ngày 12 tháng 3 năm 2024, triển lãm VIC TAM Asia Health and Nutrition Asia chính thức khai mạc tại Bangkok, Thái Lan. Sự kiện được diễn ra trong 3 ngày từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 3 năm 2024. Health and Nutrition Asia 2024 là triển lãm dành cho ngành thú y và dinh dưỡng vật nuôi ở châu Á, được tổ chức đồng địa điểm với VIC TAM Asia, hội chợ và hội nghị thương mại hàng đầu thế giới trong ngành sản xuất thức ăn chăn nuôi. Phát biểu tại lễ khai mạc, Tổng Giám đốc Tập đoàn VIC TAM, đơn vị tổ chức VIC TAM Asia, tiết lộ sự kiện VIC TAM Asia năm nay sẽ tập trung vào chủ đề chính là cập nhật những xu hướng quan trọng trong ngành chăn nuôi với những đổi mới về công nghệ, sản phẩm giúp chăn nuôi hiệu quả từ hơn 400 thương hiệu nổi tiếng thế giới. Bên cạnh đó, sự kiện là nơi giao lưu và trao đổi kinh nghiệm thông qua các hội thảo về hơn 50 chủ đề. Các nội dung chính của triển lãm sẽ xoay quanh những công nghệ mới nhất trong ngành sản xuất thức ăn chăn nuôi như ngũ cốc, bột mì và gạo, cùng với sáng kiến bền vững quan trọng. Phó Cục trưởng Cục Phát triển Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Hợp tác xã Thái Lan cho biết, triển lãm VIC TAM Asia and Health and Nutrition Asia được coi là động lực đưa Thái Lan trở thành trung tâm công nghệ nông nghiệp và chăn nuôi ở Đông Nam Á với cơ sở hạ tầng hoàn chỉnh, tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động kinh doanh. Điều này cho phép Thái Lan phát triển các cơ hội đầu tư, nghiên cứu và hợp tác với trọng tâm là thúc đẩy tăng trưởng bền vững trong ngành nông nghiệp cho tất cả các bên, bao gồm các cơ hội phát triển kinh doanh thức ăn chăn nuôi ở Thái Lan như thức ăn cho heo, gia súc, gia cầm và thủy sản. Giá heo hơi trong tuần, nhiều tỉnh thành duy trì đà tăng giá. Giá heo hơi trong tuần tăng nhẹ 1.000 đồng trên 1 kg ở cả ba miền. Hiện tại, giá khảo sát ở các tỉnh thành dao động trong khoảng từ 58.000 đến 61.000 đồng trên 1 kg. Thị trường heo hơi tại miền Bắc ghi nhận tăng nhẹ tại một vài nơi. Cụ thể, các tỉnh thành gồm Nam Định, Ninh Bình, Hà Nội và Hà Nam điều chỉnh giao dịch lên khoảng 59.000 đồng đến 60.000 đồng trên 1 kg tùy khu vực. Tỉnh Thái Nguyên nâng giá heo hơi lên mức giá cao nhất khu vực là 61.000 đồng trên 1 kg. Tại miền Trung, Tây Nguyên, sau khi tăng 1.000 đồng trên 1 kg, giá heo hơi tại Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và Đắk Lắk được ghi nhận ở mức 59.000 đồng trên 1 kg. Cùng mức tăng trên, các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Khánh Hòa điều chỉnh giá thu mua lên 58.000 đồng trên 1 kg. Ở khu vực phía Nam, giá heo hơi cũng tăng nhẹ theo xu hướng chung. Theo đó, thương lái tại Trà Vinh và Bình Phước đang thu mua heo hơi với giá tương ứng là 59.000 đồng trên 1 kg và 60.000 đồng trên 1 kg, tăng 1.000 đồng trên 1 kg. Các tỉnh thành còn lại có giá đi ngang trong tuần. Giá bò thương phẩm tăng 2 đến 3 triệu đồng trên một con sau thời gian dài bị ảnh hưởng bởi thịt bò nhập khẩu. Gần đây, giá bò tại Bến Tre đã tăng nhẹ trở lại. Ông Trà Tấn Thanh, Giám đốc Hợp tác xã Mỹ Chánh, xã Mỹ Chánh, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre cho biết giá bò hơi tăng nhẹ từ 2 đến 3 triệu đồng trên một con. Bò đực nuôi khoảng 6 đến 7 tháng trước đây khoảng 15 triệu đồng trên con, thì nay đạt 17 đến 18 triệu đồng trên một con. Bò cái nền, tức bò cái tơ sinh sản, cũng có giá tương tự. Tuy nhiên hiện nay bò này hút hàng hơn do thời gian dài người nuôi thua lỗ, giảm đàn. Bến Tre là một trong những địa phương có tổng đàn bò lớn nhất ở đồng bằng sông Cửu Long, với thương hiệu bò Ba Chi đã được Cục Sở hữu trí tuệ cấp chứng nhận bảo hộ chỉ dẫn địa lý. Theo nhận định, thời gian qua, chăn nuôi khó khăn nên số đầu con bò của tỉnh Bến Tre sụt giảm. Nguyên nhân là do thời gian qua thương lái nhập bò thịt từ các tỉnh lân cận về nhiều, gây nên tình trạng cung vượt cầu, giá cả đầu ra giảm thấp. Trong khi đó, chi phí chăn nuôi ngày càng tăng, làm ảnh hưởng đến việc tái đàn của người dân. Giá bò tăng cũng khiến người chăn nuôi phấn khởi, tập trung vào công tác chăm sóc đàn bò nhiều hơn, nhất là công tác tiêm phòng vaccine phòng chống dịch bệnh nguy hiểm như viêm da lồi cục, lở mồm long móng. Giá trứng gia cầm giảm không bất thường. Hiện nay, giá trứng gia cầm tại một số chợ dân sinh trên địa bàn tỉnh Hải Dương giảm mạnh so với giữa tháng 2. Theo khảo sát của phóng viên tại một số chợ dân sinh trên địa bàn tỉnh như chợ Thanh Bình, chợ Đông Ngô Quyền, thành phố Hải Dương, chợ Côm, xã Tân Việt, Thanh Hà, hiện nay giá trứng gia cầm đã giảm so với giữa tháng 2. Cụ thể, giá trứng gà ta từ 20.000 đồng đến 22.000 đồng trên một chục quả, trứng gà công nghiệp từ 18.000 đồng trên một chục quả, trứng vịt 28.000 đồng trên chục quả, trứng vịt lộn 40.000 đồng trên chục quả, trứng chim cút 8.000 đồng trên chục quả.
Các mức giá này giảm từ 7.000 đến 10.000 đồng trên một chục quả so với giữa tháng 2. Được biết, thời điểm sau Tết Nguyên đán, giá trứng thường giảm, nguyên nhân do nguồn cung dồi dào cùng hiện tượng thời tiết miền Bắc nồm ẩm khiến trứng không thể bảo quản được lâu. Hầu hết các trang trại chăn nuôi nhỏ không có kho lạnh bảo quản nên phải xuất bán ồ ạt, trong khi nhu cầu tiêu dùng hạn chế. Theo số liệu từ Cục Thống kê tỉnh, sản lượng trứng bao gồm cả trứng chim cút, toàn tỉnh trong tháng 2 ước đạt hơn 51 triệu quả, tăng 2,1% so với cùng kỳ năm 2023. Xuất khẩu tôm hùm sang Trung Quốc tăng 27 lần. Trong 2 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm hùm của Việt Nam đạt gần 30 triệu USD, tăng 1.746% so với mức 1,6 triệu USD trong cùng kỳ năm ngoái. Trong đó, xuất khẩu tôm hùm xanh, tôm hùm đá chiếm hơn 90% với 27,6 triệu USD, tăng gấp 80 lần. Xuất khẩu tôm hùm bông đạt 2,15 triệu USD, tăng gấp 4-5 lần. Từ tháng 10 năm 2023, Trung Quốc đã ngừng nhập khẩu tôm hùm bông của Việt Nam vì quy định liên quan đến luật bảo vệ động vật hoang dã của nước này. Trong các nội dung làm việc liên quan, hai bên cũng thống nhất phối hợp xử lý vướng mắc trong xuất nhập khẩu cá tầm, tôm hùm bông theo cơ chế đặc biệt và sẽ đưa vào nghị định thư giữa hai nước. Trong khi chờ đợi cơ chế đặc biệt này, nhiều người nuôi tôm hùm bông đã chuyển sang nuôi tôm hùm xanh. Nhu cầu tôm hùm xanh từ Trung Quốc vẫn khá cao, người nuôi vẫn xuất tôm xanh sống cho thị trường này, trong khi chỉ có phần nhỏ tôm hùm bông được xuất khẩu sang đây dưới dạng sản phẩm đông lạnh. Ngoài Trung Quốc, Việt Nam còn xuất khẩu tôm hùm sang một số nước trong khu vực như Thái Lan, Malaysia và Singapore. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con chăn nuôi đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi ở những bản tin tiếp theo.